sinh. Kính thưa quý ông bà, kính thưa quý vị, các thân hữu gần xa, gia đình tang quyến chúng con vô cùng thương tiếc thông báo, người ông, người cha của chúng con là ông Vũ Thành Hưng, sinh năm 1941, quê quán thành phố Hồ Chí Minh, đã trút hơi thở cuối cùng vào lúc 19 giờ 15 phút ngày 27 tháng 1 năm 2022, nhằm ngày 25 tháng Chạp năm Tân Sửu, hưởng thọ 81 tuổi, linh cữu hoàn tại vãng sanh đường chùa Vĩnh Nghiêm, số 339 Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Võ Thị Sáu, quận 3. Thể theo chương trình tang lễ đã được ấn định, nghi thức nhập quan được cử hành vào lúc 9 giờ ngày 28 tháng 1 năm 2022, nhằm ngày 26 tháng Chạp năm Tân Sửu. Nghi thức động quan được cử hành vào lúc 15 giờ 30 phút ngày 29 tháng 1 năm 2022, nhằm ngày 27 tháng Chạp năm Tân Sửu. Sau đó, linh cữu được đưa đi hỏa táng tại trung tâm hỏa táng Bình Hưng Hòa. Tang gia chúng con đồng kính báo. Cha già nằm dưới mộ sâu, cơn mưa rã rít khóc sầu cha ơi. Nhớ cha tâm tưởng rã rời, từng canh mất ngủ lệ rơi khóc thầm. Nếu con người sau khi chết đi sẽ đến một nơi nào đó, thì ắt hẳn đó phải là trái tim của những người ở lại. Khi con viết những dòng tâm sự này thì cha đã không còn nữa. Cha đã ra đi mãi mãi. Cha ơi, đối với chúng con, cha vĩ đại lắm. Ba mất từ sớm, cha rơi vào cảnh cô độc, gà trống nuôi con. Nhưng không phải chỉ là một hai đứa, mà là tám đứa con nhỏ đang tuổi ăn, tuổi học. Một người đàn ông đơn thân ở những năm 1975, khó khăn cùng cực của đất nước, lo lắng chăm sóc cho tám đứa con. Chỉ tưởng tượng thôi cũng đủ để thấy người đàn ông này vĩ đại và tuyệt vời như thế nào. Một mình xoay sở, vừa đi làm kiếm tiền, vừa chăm sóc cho con. Một ngày của cha bắt đầu từ tờ mờ sáng, với công việc pha sữa, nấu cháo, rồi dỗ dành con uống từng ngụm sữa, ăn từng muỗng cháo. Có những đêm con khóc, cha lại bồng con đi khắp nhà, ru con bằng cái giọng ồm ồm. Dù là vậy, nhưng cha luôn khiến chúng con cảm thấy ấm áp, an toàn, và như con má đang ở bên cạnh tụi con vậy. Cha đã hoàn thành thật xuất sắc công việc và trách nhiệm của một người, vừa là cha, vừa là mẹ của chúng con. Cha là người luôn gánh vác, che chở và bảo vệ chúng con trong cuộc sống. Nhưng rồi một ngày, người mạnh mẽ như cha cũng đã bỏ lại chúng con. Những ký ức về cha hiện về như dòng thác, làm mắt con cay xè. Trong nỗi đau tràn ngập cõi lòng, con ước thời gian quay trở lại
để con có thể chuộc lỗi với cha. Và chắc chắn rằng khi đó, dù không thể giữ mãi cha trên đời, con cũng có thể làm cho cha ấm áp trong cuộc hành trình đi vào cõi vĩnh hằng. Đối diện nỗi đau này, điều duy nhất mà chúng con có thể làm là chấp nhận và ngừng khóc. Món quà đặc biệt mà con có thể dành cho cha chính là tình thương và niềm tự hào về cha của chúng con, là sự mạnh mẽ để tiếp tục sống tiếp. Cha hãy yên lòng và an nghỉ cha nhé. Chúng con xin cảm ơn và vĩnh biệt cha. Ôm cha lần cuối mãi ghì, lá già phải rụng, phải đi nhưng mà lâm chung cha vẫn thiết tha. Thương con, thương mẹ, cha đã níu chân. Nhìn cha ruột nát bần thần, thôi rồi cha hỡi, tình thân lìa cành. Vô tình mưa xối cửa rèm, nhớ cha nhớ lắm, lời êm ngọt ngào. Cha con bơ vơ biết đi về đâu, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu. Con ngậm ngùi khóc, cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Thank you.
dấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Kiếm thời Việt Nam của thành phố Hồ Chí Minh, quận ba tại bàn sân đường ngày vẫn nghiêm ba kiếm. Thưa cha mẹ, con xin gửi đến cha mẹ những lời nói từ trái tim mà con ấp ủ bấy lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn, tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con vì con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đường được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người. Ân tình sâu đậm mẹ cha, thương con vớ vẩn khơi già già. Nhớ những đêm lạnh giá trong con dưới ấm trong lòng. Nhớ những ngày con ốm đau, mẹ thương con thức trắng đêm thâu.
về đây. Bao năm ngược xuôi bốn ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đời được là bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chân suối chân mây ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng đàn con trọn lên nó chạy lên.
đại đạo quân linh mẹ nắm ống con cưng to tại đường vực thì nhiên lấy chi đáp đền. Trường là đuốc thiêng đưa con trên đường ra
rào nguồn suối yêu thương. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Trong gió chiều thu mình tôi bước đi trong bồi hồi, mây lững lờ trôi đưa hồn tôi về chốn xa xôi. Hoàng hôn buông xuống niềm nhớ thương dâng lên với đầy, hình bóng cha bao la chan hòa âm thầm cùng con tháng năm. Ơn nghĩa tình cha như núi Thái Sơn cao vời vợi, ơn nghĩa tình cha như đại dương sóng nước mênh mông. Người là lẽ sống, là ánh trăng sao soi đêm trường, là đuốc thiêng đưa con trên đường, rạt rào nguồn suối yêu thương. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi khắc ghi. Suốt một đời cha đã nhìn anh bước mặt lao tâm khổ trí, trải qua nhiều đêm thao thức, nhiều ngày lo toan chỉ vì muốn cho những đứa con có một đời sống sung túc huy hoàng. Trong gió chiều thu mình tôi bước đi trong bồi hồi, mây lững lờ trôi đưa hồn tôi về chốn xa xôi. Hoàng hôn buông xuống niềm nhớ thương dâng lên với đầy, hình bóng cha bao la chan hòa âm thầm cùng con tháng năm. Ơn nghĩa tình cha như núi Thái Sơn cao vời vợi, ơn nghĩa tình cha như đại dương sóng nước mênh mông. Người là lẽ sống, là ánh trăng sao soi đêm trường, là đuốc thiêng đưa con trên đường, rạt rào nguồn suối yêu thương. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dìu dắt từng bước con đi vào đời. Cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên. Tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha
cao dày, yêu thương cha vô vàn, biết lấy chi đáp đền ơn nghĩa tình cha. Từ khi thơ bé cha đã dạy dỗ nuôi nấng không quan ngày đêm, rồi khi con lớn cha đã dẫn dắt từng bước con đi vào đời, cha cho con bao điều, hy sinh cho con nhiều, mong cho con nên người sáng tương lai. Lời cha yêu dấu cương quyết con vẫn ghi nhớ không thể nào quên, tình cha yêu dấu tha thiết con mãi ghi khắc trong tim bao ngày. Công ơn cha ta dày, cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời từ con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo.
Đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm quầng chăm lo. Ngày tháng thơ dài bên mái tranh nghèo đầy tình thương, nhớ hoài hình bóng cha già cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về núi nghèo rồi, mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ quay về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con tối đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm quầng trăng lo. Bên mái tranh nghèo đầy tình, nhớ hoài hình bóng cha già cho con tôi ấm đêm từng đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về núi nghèo người, mất cha rồi con mới hiểu không đau thương nào xót xa hơn. Yeah.
xa người cha yêu xưa, cha yêu em mình còn trong mình. Giờ mẹ ngồi đây buồn thương nhớ cha đã rời xa. Đêm phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu dù cuộc đời. Cha yêu ơi, con nhớ không quên ngày đó khi con thơ khôn lớn bên cha từng. Còn đâu nữa ngọn ngào thương cuộc đời ai biết đâu ngày mai. Con không quên năm tháng bao la tình cha, giang đôi tay ôm ấm con thơ vào lòng. Là anh xa dọn cha ơi, mãi không quên tình cha. Ngày sinh năm Tân Tỵ lắm chung ngày 25 tháng cha mẹ nam mẹ Tân Sửu hương thọ 84 tuổi nhớ vị thần ngày hôn chi ô linh hương linh xuôi tay từ giá thêm thêm ra đi người ra đi vang bóng còn chi mang ngày mang ngày tháng trầm nào biên ngày giờ này phùng thượng di nguyện hương lên về đây nghe kề nghe kênh biến rõ đường mê bờ giảng quay về nương nhờ tam bảo lường vàng danh cường làng quân tỏa xa gần ngày tang quý ngày ân cần vong lên cảm kính hương hoa tinh hương hoa triệu tinh nam mô dạo chú ê chánh tràng nghe mẹ tớ thầm ba ngày nguyện ngày đồ chúng má xa nơi cừu vấm liên đài mong ta hoa. Nam mô tiếm dẫn đạo sư A Di Đà Phật nguyện thủy từ lần ngày phó mê đài hào quang tiếm đồ hương lên nơi vũ thành hương danh nắm tân tỳ lâm chung ngày 25 tháng cha mẹ nam mẹ tân sứ hướng thọ 84 tuổi giờ này vùng thường chi nguyện hương linh hồi nghề lên thường tỉnh diệu pháp âm thọ cam lộ vì vãng sanh tên cánh chi nguyện niệm ta trần lao liệu danh tứ chi nê đồ chướng nê bàn chi diệu vương
vạn kim triều tính nguyện phó linh diên ngày hương qua tính hương mấy mấy trần phải thấy chân thân viện ấy cần cực lạc quê hương người sẽ đến liên trì phó hồi với thành nhân tán quyên kiền thành sơ hiền tràm. Khởi thân lễ hương linh nhị bài Nam Mô Cam Lộ Vương Bồ Tát. Nam Mô Cam Lộ Vương Bồ Tát. Con ân nặng rồi cũng biển, vợ chồng nghĩa nặng rồi cũng chia ly, đời người khác gì chim chung tổ, khi con dòng tổ đến rồi đường ai nấy đi sông vốn không ngoan thác phải lên ấm dương tù tan tự vân minh giả đường thiết lập nơi thờ tướng lên về đây nghe kể nghe ở kinh tam quyên kiền thành cục cung tân phàng bưng chân cơm nghe vậy chân giữa chân giữa gấp thức ăn vào chén, gấp thức ăn vào chén một miếng. Để cho người kia cầm người bớt bớt đứng người dĩa, giống như chung cơm cho ba. Xong rồi thầy đọc rồi đưa dĩa xào gì đó, thầy cứ đưa chị có cơm đưa ra bớt. Rồi cô gấp miếng thức ăn vào trong chén xíu đi. Cô gấp thức ăn trong chén. Rồi dâng lên đi ạ. Mày bưng chi cho người cầm luôn. Bưng lắm dâng lên luôn. Cho quỳ đi ạ. Quỳ đi, chưa có dâng lên đâu. Mày cầm một cơm dân như này. Đại động họ mới để lên. Tăng quyến lại quỳ đầy bát cơm đầy nặng hương mong hương linh cha ơi đây ngộn với đây lòng đây tình con đồng trong thương nhớ đây nghĩa danh tình đây nghĩa danh tình con dâu đã chưa xong xưa tại cao đường nay thời muộn nén hương chén vàng đầy cam lồ vì hướng linh cha nguyện cúng dường sáng hướng mỹ vì biển linh diên di nguyện hướng linh giải bảo mạng nam mô mỹ hương trai bồ tát nam mô mỹ hương trai bồ tát nam mô mỹ hương trai bồ tát ma tạng tạng quyền dân chén cơm lên ăn cúng dường rồi em đưa sáu để lên thì khác được rồi đừng có đu để đứng rồi cũng hai ba bớt cơm vừa trong vừa vừa vô cái đó đó tém hai vừa là tấm lại là tấm vừa luôn được không. Tiền Như Lai Tân Đồ Kỳ Diệu Làng Đồ Bồ Tát Diệu Làng Đồ Bồ Tát Nam Mô Diệu Làng Đồ Bồ Tát Ma Tát. Dạ rồi xong rồi.
từ sâu đây người lạc loài về nơi cuối trời, hãy dần bước xa nơi lấy tôi. Dòng đời nào đâu có chờ, tình đời nhiều khi hững hờ, hãy cố sống sao cho nên người. Có những lúc con không nghe lời cha, khiến nước mắt rơi vơi đi đời cha. Nếu biết thế con xin theo lời cha, hứa cố gắng con xin luôn khắc trong tim. Cuộc đời từ nay vắng người, chỉ còn lại đây những lời, hãy cố gắng con ơi nên người. Đời thường xô đẩy người lạc loài về nơi cuối trời, hãy dẫn bước xa nơi lầy tôi. Dòng đời nào tôi có chờ, tình đời nhiều khi hững hờ, hãy cố sống sao cho nên. Có những lúc con không nghe lời cha, khiến nước mắt trôi vơi đi đơn xa. Nếu biết thế con xin theo lời cha, hứa cố gắng con xin luôn khắc trong tim. Vâng người, chỉ còn lại đây những lời, hãy cố gắng con nên. Sẽ nhớ mãi không quên lời cha, sẽ mãi mãi khắc ghi trong tim lời cha, mãi mãi nghe theo lời cha, sẽ mãi mãi nghe theo lời cha, sẽ mãi mãi khắc ghi lời cha, sẽ mãi mãi khắc ghi. Thành thơ lời cha dạy ngày xưa,
con đường bình nghiêm, giới kiếm nhật tăng số niên, chạp ngoạc nhị thập thất nhật, giới chạy chỗ tan giới quyên trung đăng, thành tâm thiết lệ cao lộ chi nghi, kiêm nhật an ninh cung tấn an tòa, hòa tạng phụng vị hướng linh tánh vô thành hưng. Còn có nhớ gọi tên
nằm dưới đáy chốn mộ sâu, chỉ nghe vang bao niềm đau, lạnh buốt giá rét từng đêm, rét từng đêm. Rồi có một ngày rêu xanh trên bia đá, tim ngắt không gian, mây trời gọi gió mưa hòa, mộ vắng đường dài, chẳng còn ai qua lại, chẳng còn nhang còn khói, xót xa cũng buồn, than nhẹ. Gia đình chúng tôi thì không có gì hơn, tôi cũng xin thành thật cảm ơn đã đưa tiễn ông cái ngày cuối cùng.